một góc sân sau chiêu thoáng mát cho cô chú anh chị mình đấy. Hôm nay em lên cho cô chú anh chị mình một căn nhà 1 trệt 2 tầng lầu, 4 phòng ngủ, 4 nhà vệ sinh, 1 phòng thờ riêng biệt cho mình ạ. Nhà mình ngang 4 sâu vào 28, được tặng full nội thất toàn bộ cho cô chú anh chị mình luôn. Chỉ những 3 T thôi cô chú anh chị mà đã sở hữu một căn nhà đúng nghĩa để đón Tết 2026 ạ. Bây giờ em mời cô chú anh chị cùng em xem nhà.